Xin chào tất cả các bạn, mình tên là Hoàng Phương Linh và mình có một thứ năng lượng siêu siêu đặc biệt, đó chính là mình có thể khiến bản thân mình bận rộn bất cứ lúc nào, ngay cả trong những lúc rảnh rỗi nhất. Chính vì thế trong video ngày hôm nay mình sẽ ngồi xuống đây và truyền cái thứ năng lượng của mình cho các bạn, để hy vọng là các bạn có một mùa nghỉ dịch năng suất cũng như là bổ ích và thú vị hơn. Trong video này thì mình sẽ giới thiệu tới các bạn một cái thử thách để các bạn có thể nâng cao bản thân mình trong vòng 14 ngày. Và cái thử thách này mình tạo ra có tên gọi là SLAP. Cái mục tiêu chính của cái thử thách này đó chính là trong vòng 14 ngày bạn sẽ tạo lập ra được 4 cái thói quen mới mà nó giúp bạn thành công hơn trong cuộc sống. Thì cái thử thách này nó bao gồm 4 bước dựa trên cái từ SLAP, đó chính là Search, Learn, Aim and Practice. Và các bạn ơi, nếu bạn đã sẵn sàng để tham gia cái thử thách này cùng mình thì chúng mình hãy cùng Let's Slap the Coronavirus. Bước 1 đó chính là Search. Thì cái bước đầu tiên của cái thử thách này đó chính là chúng mình hãy đi tìm 4 cái lĩnh vực mà bạn cảm thấy muốn nâng cao trong cuộc sống của mình. Đó có thể là bất cứ cái lĩnh vực nào trong cuộc sống, từ sức khỏe đến sự nghiệp, từ việc giải trí đến việc học tập. Đó có thể là bất cứ cái lĩnh vực nào mà bạn cảm thấy muốn nâng cao ở bản thân mình. Thì để tìm ra được 4 cái lĩnh vực này thì cái gợi ý của mình dành cho bạn đó chính là hãy ngồi xuống và ngẫm nghĩ về bản thân mình. Bạn hãy thử nghĩ xem là bản thân mình có những cái yếu điểm gì mà bạn muốn nâng cao, và sau đó bạn hãy chọn những cái lĩnh vực mà bạn cảm thấy có những cái tác động đáng kể lên cuộc sống của bạn. Bước thứ hai đó chính là learn. Thì sau khi mà bạn đã tìm ra được 4 cái lĩnh vực mà bạn muốn nâng cao ở bản thân thì ở cái bước 2 này bạn sẽ đi học hỏi cái cách để bạn có thể thành công trong 4 cái lĩnh vực này. Thì đối với bản thân mình cái cách mà dễ dàng nhất đó chính là bắt chước. Bởi vì tất cả chúng mình đã nghe thấy cái câu là fake it until you make it, right? Chính vì thế bạn hãy đi thử research một chút xem là cách những người khác người ta đang làm thế nào để người ta thành công trong cái lĩnh vực mà bạn đã chọn. Thì có rất nhiều cách để bạn có thể research, nào là Google, đọc báo, đọc sách. Nhưng đối với bản thân mình cái công cụ hữu dụng nhất đó chính là xem YouTube. Bạn hoàn toàn có thể lên cái công cụ search và tìm cái skill mà bạn đã chọn. Sau đó là bạn sẽ thêm từ habit và bạn sẽ tìm được những cái nội dung liên quan. Và sau khi bạn đã tìm được những cái video có nội dung giá trị thì bạn hoàn toàn có thể unsubscribe những cái kênh đấy và nghiên cứu xem là người ta đang làm thế nào để người ta thành công trong lĩnh vực đấy. Và đặc biệt là hãy tìm hiểu một cái thói quen của họ để họ có thể thành công trong cái lĩnh vực mà bạn đã chọn. Bước thứ 3 đó chính là aim. Sau khi bạn đã vùng vẫy giữa cái bầu trời tri thức mà bước thứ 2 mang lại thì ở bước 3 bạn hãy chốt lại cho mình một cái thói quen trong mỗi cái lĩnh vực mà bạn đã chọn để có thể rèn luyện trong vòng 14 ngày. Thì ở bước aim chúng mình phải aim thôi đúng không nào? Thì hãy tạo ra cho bản thân mình những cái mục tiêu cụ thể trong vòng 14 ngày và hãy ngồi xuống và vẽ trong đầu bạn cái hình ảnh mới của bạn trong vòng 14 ngày. Bạn hãy nghĩ xem là bạn sẽ thay đổi thế nào sau khi bạn tham gia cái thử thách này. Nếu bạn cảm thấy bí quá khi nghĩ ra cái mục tiêu thì bạn hoàn toàn có thể lên Google hoặc lên YouTube research về một cái thử thách mà người ta đã tạo ra. Và khi mà bạn đã đặt ra được cái mục tiêu ấy thì mình khuyên bạn là hãy viết xuống một cái quyển sổ hoặc viết vào một cái tờ nốt và dán quanh nhà. Bởi vì là lời nói gió bay hoặc là những cái gì mà bạn nghĩ trong đầu ấy, ngày mai bạn sẽ kiểu tặc lưỡi là thôi, mình chưa từng nghĩ về cái đấy, mình sẽ đổi thử thách, mình sẽ đổi mục tiêu, và như thế là cái thử thách 14 ngày này của bạn nó sẽ không thật sự hiệu quả. Bước 4 đó chính là plan and practice. Thì sau khi bạn đã tìm ra được 4 cái lĩnh vực mà bạn muốn nâng cao, tìm ra được cái cách để bạn có thể nâng cao những cái lĩnh vực đấy, cũng như là tìm ra được cái mục tiêu trong vòng 14 ngày của bạn, thì cái bạn cần làm trong bước thứ 4 này đó chính là hãy rèn luyện và luyện tập để biến cái thói quen hoặc cái kỹ năng mà bạn đã chọn trở thành một phần trong cuộc sống của bạn. Thì để cái việc thực hành này của mình nó trở nên hiệu quả cũng như là consistent hơn thì mình khuyên các bạn là trước khi bắt tay vào thực hiện cái thói quen này thì hãy tạo ra cho bản thân mình một cái plan thật chi tiết dựa trên cái mục tiêu mà bạn đã đề ra. Thì có rất nhiều cái cách để chúng mình có thể thực hiện cái thử thách này. Cách thứ nhất đó chính là bạn dành chọn 14 ngày để thực hiện những cái thói quen mà bạn đã chọn, và tất cả những cái bước chuẩn bị từ bước 1 đến bước 3 bạn sẽ làm vào một cái khoảng thời gian trước đó. Và trong suốt cái thời gian 14 ngày này, mỗi ngày bạn phải làm đủ 4 cái kỹ năng và 4 cái thói quen mà bạn đã chọn, và không được bỏ sót bất cứ một ngày nào mà bỏ sót bất cứ một cái thói quen nào cả. Cách thứ hai bạn có thể làm đó chính là bạn thực hiện đủ những cái bước trong cái thử thách SLAP này trong vòng 14 ngày. Nghĩa là bạn sẽ làm từ S, L, A đến P, chọn trong vòng 14 ngày. Bạn có thể dành 2 ngày đầu cho bước 1, 2 ngày tiếp theo bước 2, 1 ngày cho bước 3 và 2 ngày cho cái phần plan. Và 7 ngày cuối cùng của cái thử thách này là bạn chỉ có lặp đi lặp lại những cái thói quen mà bạn đã chọn. Cách thứ ba bạn có thể làm đó chính là nâng cao độ khó của những cái thói quen này trong vòng 14 ngày. Ví dụ như là trong những cái ngày đầu mình sẽ chỉ viết 1 trang journal, nhưng đến cuối của cái hành trình này thì mình có thể viết đến 5 trang journal chẳng hạn. Thì sau khi mà bạn đã tìm ra được cái cách mà bạn muốn làm cũng như là tạo lập ra được một cái plan mà bạn mong muốn, thì cái bước cuối cùng của cuối cùng, tận cùng của cuối cùng bạn cần làm đó chính là bắt tay vào và làm thôi. Thì sau đây là một vài cái mẹo của mình để mình có thể hoàn thành những cái thử thách này mà không bị bỏ cuộc giữa chừng. Mẹo thứ nhất của mình đó chính là hãy làm những cái thói quen và rèn luyện những cái kỹ năng này vào từng cái khung giờ nhất định hàng ngày. Nghĩa là cứ đúng đến cái lúc mà chuông điểm vào cái giờ này thì bạn sẽ phải đứng lên và đi làm cái thử thách cũng như là cái thói quen này. Và bạn hoàn toàn có thể set một cái reminder hoặc là một cái báo thức. Thì cứ đến giờ này nó sẽ kiểu tinh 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 đến giờ đọc sách, sau đó lại tinh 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 đến giờ tập thể dục, sau đó sẽ là tinh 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 đến giờ học chụp ảnh. Mẹo thứ hai mình dành cho bạn đó chính là hãy dán một cái thời gian biểu hoặc một cái checklist về những cái thói quen mà bạn cần làm. Và mỗi ngày sau khi bạn hoàn thành được một cái thói quen ý, thì hãy dùng một cái bút highlight hoặc một cái bút
nào đấy thật là đậm và tích vào những cái việc mà bạn đã làm, thì bản thân mình sẽ cảm thấy là ôi hôm nay mình làm việc năng suất quá, thì mình sẽ có động lực hơn để hoàn thành những cái thử thách này trong những cái ngày tiếp theo. Mẹo cuối cùng mình dành cho bạn đó chính là hãy rủ bạn bè cũng như là người thân tham gia vào cái thử thách này cùng bạn, và hãy tạo ra một cái cuộc đua, và mỗi ngày cuối ngày thì bạn hãy ngồi xuống và kể chuyện cho cái người thân cũng như là bạn bè của bạn về những gì mà bạn đã hoàn thành được trong một ngày, và hãy thử hỏi xem là người ta đã làm được cái gì, đã học được những cái thói quen gì mới. Và bằng cái cách này nó như kiểu một cái cuộc đua ấy, và nó sẽ khiến bạn có động lực hơn để tham gia cũng như là hoàn thành cái thử thách này, để chứng minh cho mọi người là tôi đây có thể làm được. Và bạn cũng hoàn toàn có thể đăng lên Instagram story của mình và tag đối những cái người follower của mình cùng tham gia cái thử thách này với cả chúng ta. Và mình sẽ cố gắng tạo ra cho các bạn một số cái template để guide các bạn trong cái quá trình tham gia cái thử thách này, và mình sẽ để ở dưới description box nhé. Thì mình hy vọng là với cái thử thách SLAP này bạn sẽ có một cái mùa nghỉ dịch rất là thú vị và bổ ích cũng như là năng suất, để khi hết dịch bạn gặp lại lũ bạn của bạn ấy thì bạn sẽ kiểu phải slap vào mặt chúng nó một cái để chúng nó tỉnh dậy sau khi vừa ngất đi vì cái sự thay đổi trong mắt của bạn. Thì thay vì là béo ú mụ mị thì sau 14 ngày chúng mình đã tạo ra được 4 cái thử thách mới mà giúp bản thân mình thành công hơn trong cuộc sống. Và đối với cái thử thách SLAP này thì không chỉ đơn giản là bạn thực hiện nó trong mùa Corona, bạn hoàn toàn có thể thực hiện cái thử thách này bất cứ lúc nào mà bạn muốn tạo lập một cái thói quen mới, hoặc là bất cứ khi nào mà bạn cảm thấy là bạn có nhiều thời gian rảnh mà không biết làm gì cả. Và khi mà bạn cứ liên tục thực hiện cái thử thách SLAP này với nhiều những cái thói quen cũng như là những cái lĩnh vực khác nhau, thì bạn sẽ tạo lập ra được một cái kho tàng thói quen cũng như là kỹ năng và kiến thức. Thì cái video này của mình ngày hôm nay đến đây là kết thúc. Mình hy vọng là các bạn đã học được gì đó từ cái video này của mình, và mình đã có thể truyền một chút cái năng lượng kỳ diệu của mình cho các bạn. Và lời cuối cùng thì mình chúc là các bạn có một mùa nghỉ dịch an toàn, vui vẻ cũng như là năng suất về cái thử thách SLAP này nhé. Cảm ơn các bạn đã xem hết cái video ngày hôm nay của mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Bye bye. Sau đây sẽ là một số cái hướng dẫn của mình để các bạn có thể sử dụng những cái template mà mình đã design ra. Thì cái template đầu tiên nó sẽ là một cái thời gian biểu để các bạn có thể plan những cái challenge của mình, những cái habit của mình. Thì cái việc đầu tiên bạn cần làm đó chính là hãy điền cái số tuần, có thể là week 1 hoặc là week 2 của cái challenge ở trên đầu trang. Sau đó bạn lần lượt điền từng cái habit và từng cái dòng mà mình đã cung cấp. Thì ví dụ một số cái habit mà mình đã chọn có thể là reading plank, writing journal or drinking smoothies. Dưới tên của mỗi cái thói quen thì mình có cung cấp cho bạn một cái khoảng trống, thì bạn hoàn toàn có thể sử dụng cái khoảng trống này để lập một cái kế hoạch chi tiết về cái cách mà bạn sẽ thực hiện những cái thói quen này. Ví dụ như là bạn sẽ thực hiện nó vào khung giờ nào, hay là cái tần suất của cái thói quen này sẽ là như thế nào, và bạn lặp lại cho tất cả những ngày khác trong tuần. Và bạn có thể in cái thời gian biểu này ra và dán lên tường, sau đó là tích vào mỗi lần bạn hoàn thành một cái thói quen nào đó. Cái template thứ hai mình tạo ra là để các bạn có thể đăng lên Instagram story của bạn và tag đố bạn bè của bạn cùng tham gia cái thử thách này. Và nếu mà các bạn có đăng lên Instagram story thì cũng nhớ tag mình vào nhé. Cái template cuối cùng sẽ giúp bạn có thể plan chi tiết cho từng cái thói quen của bạn theo trình tự từ bước 1 đến bước 4. Và đây là một cái ví dụ của mình về cách mà mình plan một trong những cái thói quen mà mình đã chọn.